Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh từ bột nếp chiên rất là ngon với cái nhân đậu xanh. Mời các bạn đăng ký kênh để luôn theo dõi các video mới nhất của mình. Thì mình dùng đây là 100g đậu xanh, mình ngâm trước 1 tiếng cho đậu xanh nó nở trước, thì mình sẽ cho vô trong nồi mình nấu. Nếu các bạn không có ngâm trước thì mình cho nước nhiều một chút ha. Ở đây mình ngâm rồi nên mình cho nước khoảng nhiêu đây nè, 100g là 300ml nước là vừa luôn á. Cho vô nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ nấu, đậy nắp lại nấu. Sau khi đậu xanh nó sôi lên, các bạn sẽ dỡ nắp ra, không thôi nó bị trào bọt nha. Rồi lúc này mình sẽ hạ lửa lại. Có bọt thì mình hớt bớt bọt để cho cái nhân nó trong, nó ngon. Rồi bây giờ mình sẽ đậy nắp hở ha, để mình để lửa nhỏ và mình nấu tiếp. Sau khi mà mình nấu được 15 phút thì bây giờ đậu xanh nó rút nước rồi nè, nó cạn lại rồi. Bây giờ các bạn đậy nắp kín lại để mình nấu tiếp. Mình nấu đến khi nào mà mình thấy đậu xanh nó khô hoàn toàn. Thì mình thấy vậy nó khô rồi nè, và đậu nó cũng mềm nhừ nữa. Vậy là được rồi nè. Rồi mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường, 2 muỗng lưng thôi, không có đầy quá. Rồi các bạn sẽ trộn đều, cho đường vô và mình sẽ trộn đều để cho cái nhân này nó nhuyễn luôn, nó mịn luôn, không cần phải xay. Rồi nó mịn vậy là được rồi ha. Rồi mình tắt bếp một chút, nó nguội nó sẽ khô lại. Tiếp theo thì mình chuẩn bị 150g bột nếp, bột gạo nếp, 70g bột gạo tẻ hay là bột gạo lọc. Thì mình dùng tỷ lệ là 2:1, 200ml nước ấm nóng. Thì chút nữa mình sẽ lường tiếp ha. Đây mình dùng hai cái loại bột này nè, bột nếp và bột gạo này nè. Cho hết 150g bột nếp vô. Thì mình lường bằng cái chén là một chén dung á. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho nước nóng hồi nãy mình chuẩn bị vô ha. Nước sôi và mình gót ra thì mình xàn qua xàn lại thì nó cũng hơi nguội bớt rồi đó. Mình cho vô, mình khuấy bột nếp trước. Làm theo cái kiểu này thì bột nó không có bị dính. Rồi tiếp theo mình sẽ cho hết cái phần bột gạo vô. Các bạn ăn nhiều thì có thể nhân công thức lên. Thì 2 lượng bột nếp và 1 lượng bột gạo là vừa. Trộn xong thì bây giờ bắt đầu nhồi nè. Thì các bạn cho nước vô 200ml, nhưng mà tùy theo cái loại bột nên cái độ hút nước nó khác nhau ha. Mình nhồi nếu thấy khô thì mình cho thêm tí xíu nữa. Thì không có khô quá thì nó mịn vậy là được rồi nè. Rồi mình sẽ để yên ở đây. Khi bột nó mịn vậy nè, cho nó nở 15 phút. Quay trở lại nhân nè các bạn, hồi nãy giờ mình để nó nguội thì tự động nó sẽ khô lại vậy nè. Bây giờ mình sẽ vo nhân ha. Mỗi một cục nhân khoảng chừng nửa muỗng canh bọ đậu là vừa luôn. Vo cho nó tròn tròn lại. Rồi mình để qua một bên. Mình vo cho hết nhân. Rồi mình vo xong hết rồi nè các bạn, để đây ha. Bắt đầu mình qua mình chuẩn bị tới bột. Thì bột sau khi mà mình để cho nó nở 15 phút thì bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ lại để cho nó mịn trở lại ha. Nó nở vậy nè thì cái bánh của mình nó mới ngon. Bột nó sẽ không có bị khô quá mà cũng không có bị nhão. Nó sẽ vừa tay. Mình sờ vào mình thấy nó mịn. Thì mình sẽ lấy một cục bột và cái lượng bột nó sẽ gấp đôi cái lượng nhân để mình bao phủ nó cho nó kín hết. Và các bạn túm nó lại từ từ để cho nó kín cái viên nhân. Rồi vậy là xong rồi nè, một cái bánh. Tiếp tục cái bánh thứ hai ha. Các bạn cũng làm tương tự vậy đó. Mình túm nó lại từ từ để cho nó bao phủ hết cái viên nhân để cho nó kín. Rồi làm xong thì các bạn bắt dầu cho nó nóng nhẹ thôi và mình cho bánh vô luôn. Mình không có cần phải dầu sôi nha, dầu chỉ cần ấm nóng thôi và lửa thiệt là nhỏ. Và đây tiếp tục mình chuẩn bị mè đen. Thì mình làm thử cái bánh mè đen ha. Thường thì cái bánh này người ta làm mè trắng thôi.
Mình thoa lên tay một ít dầu ăn để mình vo cái viên nhân lại. Vo viên nhân trong dầu để cho cái bánh của mình nó rỗng ruột á, để khi mà mình chiên xong á, cái ruột nó lúc lắc túm lại, cũng túm cho nó kín. Rồi các bạn sẽ cho trực tiếp vô trong mè nè, mình lắc xoay tròn đó. Mè đen không biết nó ra cái bánh làm sao nữa, thường thì người ta làm mè trắng, mình làm mè đen cho nó lạ mắt. Vậy là mình xong một cái bánh mè đen rồi nè. Mình chia ra được 4 cái bánh mè đen và 7 cái bánh cam trắng. Và các bạn để lửa thiệt là nhỏ, trong lúc chiên thì mình nhớ xoay chở để cho cái cục bột nó không có dính với cái đáy chảo. Nếu các bạn có cái chảo chống dính mà sâu lòng á, thì mình lấy chảo chống dính mình chiên cho bột nó không có bị dính. Rồi nè, mình sẽ đảo nó lên. Cái chảo sâu lòng thì cái bánh chiên nó mới chín đều nha. Mình chiên một hồi thì bắt đầu nó vàng vậy nè các bạn, và lửa vẫn ở mức thấp nhất. Trong lúc chiên thì mình nhớ xoay chở làm vậy cái bánh không có bị bể. Mình thấy nó cũng hơi vàng ở bên ngoài rồi nè. Bắt đầu sẽ vớt nó lên nha các bạn, để cho nó hạ nhiệt. Làm vậy á, cái bánh không có bị bể bụng. Mình thả cái bánh mè đen vô mình chiên. Trong lúc chờ cái bánh kia nó nguội bớt cái phần dầu nóng đó, thì mình chiên tiếp cái bánh mè đen. Và các bạn cũng nhớ xoay nha. Có thể cho dầu nhiều hơn, nhưng mà nếu dầu nhiều quá thì dầu nó nóng, các bạn sợ nó bị bể bụng á. Mình để vậy nè, mình canh được cái lượng dầu nó nóng không có nhiều thì cái bánh nó không có bị bung. Bắt đầu nó vàng rồi đó. Rồi mình sẽ thả cái bánh trắng hồi nãy trở lại mình chiên. Trong khi đó mình vớt cái bánh màu mè đen lên ha. Vớt lên vậy á, cho cái bánh của mình nó không có bị bể. Đây là mình chia sẻ rất là kỹ luôn á, cho các bạn làm thành công, không có bị thất bại. Rồi sau khi mà mình cho nó hạ nhiệt bớt thì mình cho trở lại 2 loại bánh vô cái chảo để chiên. Và lúc này mình sẽ chiên cho nó vàng luôn. Mình thấy nó vàng vừa là mình sẽ gấp ra. Gấp ra mình để đây ha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị đường, nửa chén đường thì tương đương không tới nửa chén nước ha. Cho vô, bắt lên bếp và mình nấu cho nước đường nó sôi lên. Sôi lên thì mình cho vô tí xíu muối cho cái nước đường nó ngọt thanh, nó không có bị ngọt gắt á, và để cho nó sôi tự nhiên. Rồi lúc này các bạn thấy bong bóng nhiều nè, mình cho bánh vô nha. Và để lửa thiệt là nhỏ, đừng có để lửa lớn quá là cái đường của mình nó bị khét á. Rồi mình sẽ áo đường nó nè và lắc đều giống như mình xên mứt vậy đó các bạn. Phủ đường để cho cái đường nó áo đều cái bánh cam. Rồi vậy là được rồi, tắt bếp nha. Cho nó ra cái mâm nè. Làm cái này mà không nhanh tay á, là nó sẽ chuyển qua cái màu vàng á các bạn, là thành cái đường chảy luôn á, chứ không còn là đường cát nữa. Cái bánh lúc này vẫn còn hơi nóng á, nhưng mà nó cứng nè các bạn, nó có cái độ giòn nhiều. Đây, phủ đều một lớp đường. Mình sẽ cắt thử cái bánh mè đen ha, còn nóng lắm luôn á. Đây, cái bánh còn nóng nè các bạn, nó có cái độ dẻo nè. Cắt cái bánh cam trắng này, khi mà nó nguội bớt á, tự động cái viên nhân nó sẽ gom lại. Đây, nó gom tròn nè, cái bột thì cực kỳ giòn luôn. Các bạn chiên mà cái kiểu giống mình nè, vớt lên đó là nó giòn lâu. Bánh giòn rụm luôn á, ăn thì nó ngọt và nó thơm lắm luôn, lúc lắc luôn nè. Và cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ video của mình. Đừng quên like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ các video ủng hộ mình nữa nghe. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.